Thịt lợn mua về đừng chỉ xào mãi, hãy thử làm món xá xíu mật ong như thế này nhé. Thịt mềm ngọt, thấm vị, trẻ con cực thích. Làm xá xíu, nên chọn loại thịt vai, có cả nạc lẫn mỡ như này. Thịt sẽ rất mềm. Cho hành, gừng, rượu nấu ăn vào. Thêm một gói sốt xá xíu đã pha sẵn này. Tôi đã thử nhiều loại, nhưng sốt của hãng này là ngon nhất. Trộn đều rồi ướp từ 1-2 tiếng. Đun nóng dầu trong chảo, cho thịt đã ướp vào, chiên nhỏ lửa đến khi vàng nhẹ hai mặt. Đổ phần nước sốt ướp thịt vào chảo, thêm chút nước lọc. Đậy vung ninh nhỏ lửa trong 30 phút, cuối cùng vặn lửa to. Vừa chở thịt vừa thu nước sốt, đến khi sánh lại là được màu.